buổi chiều ăn cơm á thì ông chồng mới rủ bà vợ á: em tối nay á vật lộn nha em. Cái bà vợ bà cừ cừ, cái bà nói cái tối vô chuẩn bị vật lộn á. Cái bà vợ bà sợ thằng nhỏ nó thấy, cái bà mới nói với ông chồng: anh coi coi nhỏ nó ngủ mê chưa, để một hồi nó thấy là kỳ cục dữ lắm luôn. Cái ông chồng nói: trời ơi, nó ngủ như heo vậy đó, thấy cái gì mà thấy đó. Cái xong cái hai vợ chồng mới vật lộn. Cái sáng ngày cái bà vợ bà nấu cơm ăn thì hai cha con ngồi ăn vậy đó. Cái thằng nhỏ nó ăn hết chén cơm rồi, cái nó mới đưa ba nó nói: ba bới cho cái con heo này chén cơm. Trời đất ơi, ba nó nghe vậy đó quảng hồn quảng vía bỏ đũa, nghĩ ăn cơm đi mất tiêu luôn.